Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là diễn biến của tuyệt thí đường môn 2 đã đến hồi gay cấn, cuộc thi đấu hồn đại tái đã chính thức được diễn ra. Mở đầu trailer tập 34 chính là hình ảnh nhóm người của đế quốc Nhật Nguyệt đang thảo luận. Sau khi chứng kiến trận đấu mở màn của đội Sử Lai Khắc, bọn họ vô cùng thất kinh. Khi ấy, ngay tại khoảnh khắc trọng tài tuyên bố hai đội ra sân, nhóm người Sử Lai Khắc đã khiến toàn bộ người có mặt phải dụi mắt vài lần mới có thể chấp nhận được sự thật. Đối diện với học viện hồn sư cấp cao Thiên Linh, vậy mà bọn họ chỉ cử ra 7 thành viên đội dự bị. Điều này quả thật cáo kiêu ngạo, nói trắng ra chính là không thèm để đối thủ vào mắt. Đợi cho học viện Thiên Linh sắp xếp đội hình xong xuôi thì phía bên học viện Sử Lai Khắc chỉ có một người bước lên phía trước. Hơn nữa còn là một cậu nhóc trẻ măng. Tất cả khán giả còn đang tự hỏi học viện Sử Lai Khắc rốt cuộc đang giở trò gì thì trọng tài đã tuyên bố trận đấu chính thức bắt đầu. Thanh âm kia vừa dứt, từ trên người cậu nhóc thoạt nhìn chưa đến 15 tuổi kia bất ngờ tỏa ra ánh sáng màu đỏ bao trùm toàn bộ sân thi đấu. Cùng với đó, một luồng khí tức vô cùng mạnh mẽ xuất hiện, màu đỏ chói mắt đã cho tất cả mọi người biết khí tức khủng bố ấy phát ra từ hồn hoàn 10 vạn năm. Hơn nữa, trên người cậu thiếu niên kia rõ ràng có tới 6 cái hồn hoàn màu đỏ. Không còn nghi ngờ gì nữa, người duy nhất ra trận đối mặt với 7 thành viên đội chính thức của Học viện Thiên Linh chính là Hoắc Vũ Hạo. Phía đối diện, các tuyển thủ của Học viện Thiên Linh đã xuất ra hồn hoàn, thoạt nhìn màu sắc vô cùng bắt mắt, thế nhưng tất cả dường như chỉ làm nền cho 6 hồn hoàn đỏ chói của Hoắc Vũ Hạo. Lúc này, dưới sự thất kinh của đối phương và toàn bộ khán giả đang xem thi đấu, thanh âm Hoắc Vũ Hạo ngạo nghễ vang lên nói: "Đối đầu với Sử Lai Khắc chúng ta chính là niềm bất hạnh của các ngươi, chúng ta sẽ không hạ thủ lưu tình." Chứng kiến một màn này, tất cả tuyển thủ của đội đối phương đều đã loạn. Hoắc Vũ Hạo đứng sừng sững với 6 hồn hoàn màu đỏ, chẳng khác nào bậc đế vương nhìn đám sâu kiến. Mọi người lúc này đều sợ hãi, lui về phía sau, đứng trước thực lực tuyệt đối, họ căn bản không biết phải làm gì. Đúng lúc ấy, Hoắc Vũ Hạo nhanh chóng phóng ra tinh thần kiền nhiễu, bởi vì quá sợ hãi nên các thành viên của Học viện Thiên Linh đã không kịp phản kháng. Và như đã dự đoán, ngay tại khoảnh khắc đó, một con mắt lớn đầy diễm lệ xuất hiện giữa không trung, cùng với đó, ánh sáng vàng từ con mắt bắn ra một luồng sáng mạnh mẽ. Chỉ thấy nó đã nhanh chóng nuốt chửng toàn bộ đội viên của Học viện Thiên Linh, sau đó trên sàn đấu liền xuất hiện một vệt sáng màu vàng óng cùng mấy pho tượng vàng. Đến nước này còn đánh đấm gì nữa, tất cả mọi người đều thất kinh không nói nên lời. Trong tiếng hô vang bên dưới truyền đến, Hoắc Vũ Hạo và 6 người còn lại lớn giọng nói: "Hãy nhớ lấy, chúng ta đến từ Học viện Sử Lai Khắc, đến từ Đường Môn." Không hổ là học viện giữ vị trí danh dự trong suốt nghìn năm qua, chỉ là trận đấu mở màn đã khiến cho tất cả phải khiếp sợ. Khi 7 người rời sân đi đến bục nghỉ ngơi, Chu Y dịu dàng lên tiếng: "Có ở lại xem các trận đấu tiếp theo không?" Hoắc Vũ Hạo cố ý lớn giọng nói: "Về thôi, có gì hay ho đáng xem đâu." Một câu nói này nghe ra chính là phong thái của kẻ mạnh, nó hoàn toàn đánh vào tinh thần của những đội khác. Đứng dưới hào quang rực rỡ mạnh miệng là thế, nhưng chỉ có mấy người của Học viện Sử Lai Khắc mới biết được Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông lúc này đã suy yếu đến nhường nào. Vừa về đến khách sạn, hai người đã lập tức chìm vào hôn mê. Đúng vậy, bọn họ đã thành công giữ vững danh dự cho học viện, phản ứng của tất cả mọi người đều rất nhiệt liệt, chắc chắn sẽ không ai nghi ngờ bọn họ. Đợi cho Vũ Hạo và Vương Đông tỉnh dậy thì cuộc thi cũng bước vào thi đấu tuần hoàn. Trong phòng hội nghị, Chu Y đang cùng tất cả các thành viên thảo luận chiến lược cho trận đấu. Mà cũng trong lúc đó, phía bên Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia cũng đang thảo luận về bọn họ. Thanh âm của giáo viên dẫn đội đã vang lên: "Tiếu Không Trần, chú ý đấy, hắn rất có thể sẽ là đối thủ của ngươi trong mùa giải sau." Nghe vậy, hắn nở một nụ cười tự tin, sau đó lập tức đáp trả: "Đối thủ của Tiếu Không Trần ta chỉ có mình ta mà thôi. Rõ ràng đã có đủ tự tin vào thực lực của mình nên mới dám nói ra như thế." Cũng trong lúc này thì ở tại Hải Thần Đảo, tin tức chiến thắng mở màn đã được truyền về, Mục lão không khỏi vui mừng mà cảm thán: "Không tồi, lần đầu tiên tham gia mà biểu hiện rất khá, đám nhóc này thú vị đấy." Nghe vậy, Muôn Tiểu Chiết cúi đầu nói: "Nhưng dù sao, chúng cũng còn nhỏ, muốn đoạt quán quân e rằng rất khó, để ta sắp xếp người đến hỗ trợ đám nhóc." Mục lão vẫn cười hiền từ đáp: "Không cần." Phía đối diện, Muôn Tiểu Chiết thất kinh hô lên: "Chuyện liên quan đến vinh quang của học viện, Mục lão, ngài xem..." "Vinh quang ư? Theo ta thấy, đám nhóc đó còn quan trọng hơn, cứ để chúng tham gia để rèn luyện đi, rồi sẽ có ngày chúng trở thành đội mạnh nhất của Sử Lai Khắc từ trước đến nay." Cùng lúc ấy, tại bờ biển, Đường Nhã đứng nhìn hoàng hôn đang dần buông xuống, trong lòng nàng cảm xúc vô cùng ngổn ngang. Tin chiến thắng trong trận mở màn truyền về khiến nàng cảm thấy vui cho bọn họ, nhưng đồng thời bản thân lại nhận ra khoảng cách của nàng đối với đồng bạn ngày một lớn. Nghĩ tới đây, Đường Nhã đã đưa ra một quyết định vô cùng trọng yếu. Đến đây thì cũng hết tập 34 tuyệt thế đường môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!